Tuần qua, nổi bật thông tin Mỹ ra báo cáo về ranh giới biển và bác bỏ yêu sách của Trung Quốc ở Biển Đông. Đồng thời, Mỹ cũng bày tỏ quan ngại về các hành động gây bất ổn với các nước láng giềng của Trung Quốc. Bên cạnh đó, chính phủ Nhật Bản tiết lộ thông tin tàu chiến Nhật Bản đã 2 lần thách thức những yêu sách phi lý của Bắc Kinh ở Biển Đông. Cùng với đó, các chuyên gia quốc tế cũng chia sẻ những lo ngại rằng phương tiện không người lái có khả năng làm thay đổi phức tạp hơn các cuộc chiến trên biển. Ngay sau đây, chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin chi tiết trong bản tin Biển Đông. Ngày 12 tháng 1, Cục Đại dương, Môi trường Quốc tế và các vấn đề khoa học thuộc Bộ Ngoại giao Mỹ công bố báo cáo ranh giới biển dài 47 trang bác bỏ yêu sách phi pháp của Trung Quốc ở Biển Đông. Đồng thời, Bộ Ngoại giao Mỹ kêu gọi Bắc Kinh tuân thủ phán quyết của Tòa trọng tài vụ kiện Biển Đông năm 2016, ngừng các hoạt động phi pháp và cưỡng chế ở Biển Đông. Theo báo cáo, những tuyên bố yêu sách của Trung Quốc làm suy yếu nghiêm trọng pháp quyền ở các đại dương và nhiều điều khoản của UNCLOS 1982. Báo cáo vừa công bố là bản cập nhật của nghiên cứu năm 2014, trong đó đưa ra phản đối tương tự về đường 9 đoạn mà Trung Quốc tuyên bố chủ quyền phi pháp ở Biển Đông. Báo cáo mới được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng Mỹ Trung ngày càng leo thang. Ngày 11 tháng 1, Nhà Trắng bày tỏ lo ngại về các hành động đe dọa gây bất ổn với các nước láng giềng của Trung Quốc. Trong cuộc họp báo, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki nhấn mạnh hành vi của Bắc Kinh trong khu vực và trên thế giới có thể gây mất ổn định. Khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục ủng hộ và giải quyết hòa bình các tranh chấp, đồng thời khẳng định Mỹ sẽ đứng về phía các đối tác. Phát biểu của thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki được đưa ra trước vòng đàm phán quân sự lần thứ 14 giữa Ấn Độ và Trung Quốc. Ngày 12 tháng 1, trang Asia Times có bài bình luận về các phương tiện không người lái dưới nước có khả năng làm thay đổi và phức tạp hơn các cuộc chiến trên biển. Theo đó, các nước Anh, Mỹ, Trung Quốc và Nga đều đang phát triển cũng như triển khai các loại tàu ngầm không người lái UUV nhằm giành được ưu thế chiến lược ở trong và ngoài Thái Bình Dương. Việc phổ biến các phương tiện không người lái dưới nước đang thay đổi mức độ phức tạp của các cuộc chiến dưới nước ở khu vực Thái Bình Dương, bao gồm khu vực Biển Đông, giữa bối cảnh môi trường biển ở khu vực này gây ra những thách thức cho các chiến dịch dưới biển. Đặc biệt, Biển Đông lại là nơi lý tưởng cho các phương tiện không người lái dưới nước hoạt động, bởi chúng có thể giúp các tàu ngầm đi qua một cách an toàn mà không bị phát hiện, đồng thời có thể tiến hành các nhiệm vụ dưới nước mà không phù hợp cho con người thực hiện. Báo điện tử Ấn Độ Deccan Herald hôm 9 tháng 1 dẫn ý kiến của các học giả về việc Trung Quốc tìm cách đổi tên các khu vực tranh chấp là nhằm đạt được ưu thế trong việc thúc đẩy các yêu sách biển. Theo đó, Bắc Kinh đã sử dụng các tên mới và mã hóa bản đồ khác để hỗ trợ tuyên bố chủ quyền của nước này ở Biển Đông và Biển Hoa Đông. Có ít nhất 15 địa điểm đã được đổi tên, trong khi nước này vẫn tiếp tục gây áp lực lên các nước đang có tranh chấp. Nhà nghiên cứu khoa học chính trị cấp cao Scott Harrow thuộc nhóm nghiên cứu RAND Washington, Mỹ cho rằng việc làm này của Trung Quốc đã đặt đối thủ vào vị trí bất lợi. Bày tỏ quan điểm về vấn đề này, giáo sư Alexander Vilving thuộc Trung tâm Nghiên cứu An ninh châu Á-Thái Bình Dương ở Hawaii cho rằng Trung Quốc có thể sử dụng những cái tên này để tìm kiếm những lợi thế trong tranh chấp lãnh thổ. Trên thực địa, tuần qua nổi lên một số thông tin đáng chú ý. Văn phòng báo chí thuộc Hạm đội Thái Bình Dương của Nga ngày 11 tháng 1 cho biết nước này đã cử một đội tàu vượt eo biển Malacca tới Ấn Độ Dương. Trên hải trình đã đi qua biển Nhật Bản, biển Hoa Đông và Biển Đông và tiến hành các cuộc diễn tập ứng phó khẩn cấp và kiểm soát thiệt hại, bao gồm tàu tuần dương tên lửa Nakhimov Varia, tàu tác chiến chống ngầm cỡ lớn Admiral Chibus và tàu chở dầu cỡ lớn Boris Boltema. Dự kiến trong thời gian tới, Hải quân Nga sẽ tiếp tục tổ chức các cuộc diễn tập quốc tế trên biển. Tờ Yomiuri của Nhật Bản cho biết tàu chiến của lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản đã 2 lần đi vào vùng nước gần các thực thể bị Trung Quốc chiếm đóng phi pháp tại quần đảo Trường Sa. Các hoạt động này của MSDF bắt đầu từ tháng 3 năm 2021 khi một tàu khu trục đi vào vùng nước cách thực thể bị Trung Quốc kiểm soát từ 12 đến 24 hải lý. Khoảng 5 tháng sau đó, một tàu khu trục của MSDF cũng thực hiện hải trình tương tự. Bộ Quốc phòng Nhật Bản chưa lên tiếng về sự việc cũng như không công bố thông tin vào thời điểm diễn ra. Giáo sư quan hệ quốc tế, Đại học Daito Bunka của Nhật Bản, ông Karen McRoy nhận định, mặc dù hành động của tàu chiến MSDF không mạnh mẽ bằng Mỹ, nhưng đây là minh chứng cho hoạt động đảm bảo tự do hàng hải của Nhật Bản.
Trang USA News của Viện Hải quân Mỹ hôm 14 tháng 1 đưa tin, nhóm tác chiến tàu sân bay Carl Vinson, nhóm tấn công đổ bộ Essex và đơn vị viễn chinh biển số 11 của Mỹ đang tiến hành diễn tập ở Biển Đông. Đây là lần đầu tiên Mỹ điều tàu sân bay và tàu đổ bộ tấn công tới Biển Đông trong năm nay. Động thái này diễn ra không lâu sau khi tàu sân bay Sơn Đông của Trung Quốc tiến xuống Biển Đông, diễn tập định hướng chiến đấu thực tế vào cuối tháng 12 năm ngoái. Liên quan đến vấn đề Biển Đông, trong nước tuần qua cũng diễn ra một số thông tin đáng chú ý nhân kỷ niệm 72 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Trung Quốc, ngày 18 tháng 1 năm 1950, ngày 18 tháng 1 năm 2022. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Quốc vụ Viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Khắc Cường. Tại cuộc điện đàm, hai bên nhất trí tiếp tục phát huy tốt các cơ chế đàm phán nhằm duy trì hòa bình ổn định ở Biển Đông, tôn trọng lợi ích chính đáng, hợp pháp của nhau, phù hợp với luật pháp quốc tế, xử lý ổn thỏa các vấn đề trên biển theo tinh thần nhận thức chung cấp cao và UNCLOS 1982. Tích cực thúc đẩy đàm phán xây dựng, sớm hoàn tất COC thực chất hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế. Ngày 14 tháng 1, phát biểu trước truyền thông về phản ứng của Việt Nam liên quan đến việc Bộ Ngoại giao Mỹ vừa công bố báo cáo số 150 về các ranh giới biển, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định Việt Nam ghi nhận việc Bộ Ngoại giao Mỹ công bố báo cáo số 150 về các ranh giới biển liên quan đến các tranh chấp ở Biển Đông. Việt Nam đã nhiều lần khẳng định quan điểm nhất quán và rõ ràng của mình, cả trong khuôn khổ song phương cũng như đa phương. Theo đó, Việt Nam luôn phản đối và không chấp nhận mọi yêu sách liên quan không phù hợp với luật pháp quốc tế, bao gồm UNCLOS 1982. Nhân dịp này, Việt Nam một lần nữa đề nghị các bên liên quan tôn trọng chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam ở Biển Đông, tôn trọng các tiến trình ngoại giao và pháp lý, có đóng góp tích cực và thực chất nhằm duy trì hòa bình, ổn định, bảo vệ an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không, tính toàn vẹn của UNCLOS và trật tự dựa trên luật lệ.